Đây là cái dòng máy hàn mini gia đình nha cả nhà. Mức giá của nó chỉ có là 650.000 và cả nhà chỉ đặt được trong cái video của em nhé. Tại vì mẫu này hiện tại bên em đang phân phối độc quyền và mức giá của nó là 650.000 miễn phí vận chuyển. Vậy mẫu này có gì đặc biệt, bà con cùng theo dõi video ngày hôm nay nhé. Xin chào mừng cả nhà lại quay trở lại với kênh của Điện Máy Tời Lâm. Và trong video ngày hôm nay thì không phải là bình xịt điện mà chúng ta sẽ cùng nhau khám phá một cái dòng máy hàn. Và em sẽ giới thiệu cho cả nhà cái dòng máy hàn này cũng như là báo giá chi tiết để cho cả nhà xem thử là nó có phù hợp với cái nhu cầu hiện tại của cả nhà hay không ha. Và trước mặt cả nhà đang là dòng máy hàn mini của thương hiệu Kazaki nhé. Cái dòng này thì quay cho cả nhà xem ha. Em về một số lượng rất là lớn nhé, về số lượng lớn để phục vụ cho bà con. Về số lượng lớn thì đồng nghĩa với việc là giá rất là tốt để cho bà con có thể là mua và sử dụng. Cái mẫu máy hàn này thì trước đó bên em đã bán rất là nhiều nhưng mà nó bị đứt hàng một thời gian. Và có cái điểm mạnh của mẫu này đó chính là được bà con truyền tai nhau và giới thiệu cho nhau rất là nhiều. Tại vì rất là nhiều cô chú anh chị mua về xong là gọi điện cho bên em để đặt thêm hàng, để cho hàng xóm rồi là anh em mua về để sử dụng. Tại vì nó có những cái ưu điểm ví dụ như là nhỏ gọn này, chất lượng này, rồi đẹp này, đó, rồi hàn khỏe này. Đó là những cái ưu điểm mà để cho cô chú anh chị mình mua cái mẫu này. Đó, rất là nhiều cô chú ủng hộ nhé. Và khi mà mua về còn giới thiệu cho anh em bạn bè để đặt hàng thêm nữa. Đó là cái điều mà bên em quyết tâm là nhập được cái hàng này với số lượng rất là nhiều để phục vụ cho bà con. Tại vì chất lượng nó rất là tốt nha bà con. Rồi thì bây giờ em sẽ giới thiệu chi tiết vào cái mẫu máy này luôn nha. Khi mà nhận hàng thì bà con mình sẽ nhận được một cái máy như thế này, một cái thùng như thế này. Bên trong là có đầy đủ phụ kiện nha. Bây giờ em sẽ khui ra này để cho cả nhà mình có thể là tham khảo. Rất là nhỏ gọn nha cả nhà. Máy hàn bây giờ thì người ta sẽ làm nhỏ và tùy cái nhu cầu sử dụng của từng người. Ví dụ như anh em thợ thì đương nhiên là phải có những con máy to hơn, công suất lớn hơn. Nhưng mà gia đình thì mình xài ít thì mình có thể là sử dụng những con nhỏ như thế này là ok rồi. Rồi đây, khi em mở ra thì chúng ta sẽ có này một cái kính hàn nhé. Cái này là bên em đặt làm riêng để phù hợp cho cái nhu cầu sử dụng của bà con nhé. Tại vì bà con có những cái yêu cầu mà khi mà bên em bán hàng bên em mới nắm được, cho nên bên em sẽ đặt hàng cho nhà máy làm riêng cái máy này để phục vụ nhu cầu của bà con. Tiếp theo là một cái bộ dây kèm hàn kẹp mát này. Rồi cái này là bên em chiều theo ý của bà con nhé. Tức là cái bộ dây này phải làm dài, thật dài nhé. Cái dây kèm hàn này là 3 mét nha cả nhà. 3 mét kèm hàn và 2 mét kẹp mát. Tổng là mình có 5 mét dây, 3 mét kèm hàn, 2 mét kẹp mát. Đó, cái kẹp mát to này rất là chắc chắn nha. Tiếp theo là chúng ta sẽ có một cái búa gõ xỉ hàn này, một cái dây đeo máy nha, dây đeo máy và phiếu bảo hành của công ty Bảo Tín này. Rồi đây là thân máy của chúng ta. Đây, rất là nhỏ gọn nha bà con. Đấy, cực kỳ nhỏ gọn, rất là đẹp, rất là sắc sảo nha. Về cái màu sắc này. Đó, nước sơn cũng rất là đẹp nhé. Đây em quay một vòng cho bà con xem. Với mẫu máy này thì nó có đầy đủ phụ kiện cho bà con mình để mình có thể là sử dụng nhé. Mua về mình chỉ cần sử dụng nữa thôi. Và bây giờ em sẽ giới thiệu chi tiết cái mẫu máy này để cho bà con mình có thể tham khảo nhé. Em mời cả nhà cùng xem qua về cái thiết kế của con máy này nhé. Đây là một con máy phải nói là thiết kế rất là đẹp nha cả nhà. Màu sắc này, Kazaki này và cái độ nhỏ gọn của nó ha. Rồi phía dưới thì sẽ có tem của công ty Bảo Tín này, còn niêm phong ở chỗ này nhé. Phía trước thì còn trang bị cho chúng ta là cái màn hình điện tử nha cả nhà. Thì chúng ta sẽ theo dõi cái dòng hàn ở đây. Đây em sẽ bật lên cho cả nhà xem này. Đó, nó có dòng hàn ở đây nhé. Và đây là cái núm chỉnh dòng hàn. Thì dòng hàn tối đa của nó là 250A nha cả nhà. Trên cái model của nó này MMA 250 Gen 3 thì nó đã cũng thể hiện được cái dòng hàn của nó rồi. Dòng hàn của nó là 250A này. Đây là maximum nha. Còn tối thiểu của nó là 20. Đó, từ 20 cho đến 250A. Có màn hình rất là tiện lợi trong quá trình mình hàn nhé. Rồi đây là cái cọc hàn. Cọc hàn này thì nó sẽ không có phân biệt là cọc hàn dương hay là cọc hàn âm. Thì cái dây của bên em gửi cho cả nhà thì cả nhà gắn bên nào cũng được nhé. Cả nhà lưu ý là mình gắn bên nào cũng được. Không có cần thiết phải là theo âm hay là theo dương. Và cái dây này mình gắn ở bên nào cũng được nhé. Cả nhà lưu ý giúp em ạ. Và phía sau thì chúng ta sẽ có cái quạt tản nhiệt ha. Quạt tản nhiệt nó nằm ở sau này. Và đây là cái công tắc nguồn. Đó. Rất là gọn nhẹ nha cả nhà. Cái chiều dài của nó thì khoảng một găng tay thôi. Thì hôm sau em sẽ đo cho cả nhà cái chi tiết về cái chiều dài chiều ngang ha. Hoặc là cả nhà có thể tham khảo trên màn hình nhé. Và về cái thông số kỹ thuật của nó
thì cả nhà có thể là lưu ý một vài cái điểm của nó ha. Ví dụ như cái dòng hàn của nó là từ 20 cho đến 250 ampe, và cái que hàn của nó thì nó sẽ chuyên que hàn 2 ly 5 nha cả nhà. Cả nhà lưu ý giúp em nhé. Que hàn của nó là 2 ly 5. Đây, 2 ly 5 là những cái dòng que như thế này nhá. Đó, cả nhà mà mua về để sử dụng ấy thì mình cứ ra ngoài tiệm điện, mình nói là bán cho em cái que hàn sắt 2 ly 5 là người ta sẽ bán cho mình nhé. Que hàn này 2 ly 5 nhé. Còn 3 ly 2 thì cái mẫu này nó sẽ hạn chế hơn, nó sẽ chuyên que hàn 2 ly 5 để mình có thể là sử dụng trong gia đình, và trong gia đình thì đa số mình sẽ sử dụng cái que hàn 2 ly 5 này nhé. Đó, đây là một vài cái thông số kỹ thuật của mẫu máy này. Và cả nhà hỏi là nó sẽ nặng bao nhiêu, thì kính thưa cả nhà, nguyên cái tổng lượng của con máy ấy, là nó sẽ nặng là 2,8 kg nha. 2,8 kg là nguyên cái thùng này. Đó, thì con máy nó rất là nhỏ gọn nhé. Rồi bây giờ thì em sẽ test thử cho cả nhà xem là cái độ hiệu quả của nó như thế nào nhé. Em sẽ test thử. Em có sẵn miếng sắt ở đây. Rồi, có tàng kính nha cả nhà nhé, có tàng kính đi kèm để mình sử dụng. Bật nguồn lên nha. Rồi cả nhà xem thử là cái tia lửa nó có mạnh hay không nhé. Em thì em không phải là dân Hàn, em chỉ test cho cả nhà xem thử là cái tia lửa nó có mạnh hay không, nó có nhạy hay không. Đó, chạm lan này. Đó, rất là nhạy nha cả nhà. Cái máy hàn nhỏ như thế này thôi nhưng mà cả nhà xem này. Đó, chạm lan nha. Chạm lan. Đó, em sẽ kéo thử một đường này. Đang để dòng hàn là ở 250. Đó, mình có thể hạ xuống một xíu. Đó, nó kêu rất là sướng nha, nghe rất là sướng tai nha cả nhà. Cả nhà có thể thấy tia lửa nó rất là đều. Đó, rất là đều nha cả nhà. Đây, ôi, rất là nhạy nha, chỉ cần để xuống này. Đó, cái độ nhạy rất là tốt nha cả nhà. Rồi để em tắt cái máy đó. Đây, để gõ cái mối hàn ra xem nó có trắng hay không nhá. Có thể quay sát lại đây cho cả nhà xem nhé. Rồi em gõ cái mối hàn ra này. Trắng tinh luôn cả nhà. Đó, rất là đẹp nhá. Dí sát đây cho cả nhà xem nhé. Đây, cả nhà xem cái mối hàn này. Rồi bây giờ em sẽ nối hai cái miếng sắt lại với nhau. Đây, em có hai miếng sắt ở đây. Em sẽ nối lại xem nó chắc chắn hay không nha. Thông cảm giúp em là em không phải thợ hàn, nhưng mà em sẽ chấm để cho cả nhà xem thử là nó hiệu quả như thế nào. Bây giờ thì em sẽ nối hai cái miếng sắt này lại cho cả nhà xem nhé. Đó, rất là nhạy nha. Đây, miếng sắt này. Đó, nối hai đầu lại luôn. Đây. Đó, rất là chắc chắn nha. Đó, đơn giản vậy thôi. Nói chung là rất là xịn nha cả nhà. Đây, nối hai miếng sắt lại. Đó, một mẫu máy rất là nhỏ gọn nhé, để cho chúng ta có thể là xử lý những công việc ở trong gia đình. Cả nhà lưu ý nhé, với dòng máy hàn mini nhỏ gọn như thế này thì chúng ta sẽ ưu tiên sử dụng trong gia đình. Ví dụ như cái bàn, cái ghế, cái hàng rào, cái kệ hay là cái cửa vân vân mà nó bị hỏng ấy, thì mình có thể là tự xử lý được. Những cái hỏng lặt vặt thì mình có thể lấy ra để mình hàn. Tại vì những cái hỏng đó nhiều khi mình kêu thợ thì người ta sẽ không có đến ha. Tại vì nó ít quá thì người ta cũng không bỏ công để người ta đến người ta làm cho mình. Thì mình có thể là trang bị những cái dòng máy nhỏ gọn như thế này để mình có thể là phục vụ cho các công việc hàng ngày của mình. Ở trong gia đình mình cần xử lý những cái công việc gì nhỏ thì mình có thể là sử dụng con máy này. Và cái việc hàn của cái này cũng rất là dễ nhé. Cả nhà chỉ cần hàn vài lần thì mình sẽ quen được cách hàn của nó. Và nó thì cũng rất là an toàn. Với mẫu máy này thì nó sẽ sử dụng cái công nghệ là IGBT, thì nó sẽ rất là tiết kiệm điện trong quá trình cả nhà mình sử dụng. Và rồi tiếp theo em sẽ báo giá cho cả nhà mình nhé. Về mức giá của mẫu máy này thì khi mà cả nhà mình mua thì nó chỉ có là 650.000. Lưu ý giúp em nhé, 650.000 và miễn phí vận chuyển. Đó, bên em luôn luôn miễn phí vận chuyển cho cả nhà nhé. Và khi tới nơi thì cả nhà sẽ được kiểm tra máy trước khi mà mình thanh toán. Đó là quyền lợi của cả nhà nhé. Và
lưu ý nhỏ giúp em á, là bên em sẽ gửi kèm các que hàn nhé. Bên em sẽ có que hàn để bỏ vào trong thùng, và khi mà cả nhà nhận máy thì cả nhà có thể là lấy ra để test máy nhé. Đó là cái ưu đãi của bên em. Và về mức giá thì em xin nhắc lại là 650.000 miễn phí vận chuyển. Còn về chính sách bảo hành thì chúng ta sẽ được bảo hành lên tới là 12 tháng nha. Đây, có phiếu bảo hành của công ty Bảo Tín. Cả nhà lưu ý giúp em là mình sẽ được bảo hành lên tới là 12 tháng trong quá trình mình sử dụng. Em vừa giới thiệu chi tiết cho cả nhà mẫu máy hàn mini đến từ thương hiệu Kazaki, một mẫu máy hàn phù hợp cho anh em mình sử dụng trong gia đình hoặc là các anh em thợ làm quảng cáo trên cao. Với mẫu máy hàn này thì nó sẽ đáp ứng được tốt tất cả các công việc hàng ngày của anh em nhé. Và nếu như cả nhà mình quan tâm thì mình có thể là liên hệ ngay cho điện máy Tề Lâm theo hotline hiển thị ở trên màn hình, thì bên em sẽ hỗ trợ gửi hàng cho bà con nhé. Và lưu ý lại giúp em là nó chỉ có 650.000 và miễn phí vận chuyển. Cứ gọi ngay cho bên em thì sẽ có nhân viên tư vấn và hỗ trợ cho bà con. Và một lần nữa thì điện máy Tề Lâm xin được chân thành cảm ơn cả nhà đã theo dõi video ngày hôm nay. Kính chúc cho cả nhà thật là nhiều sức khỏe, công việc được thuận lợi, và hẹn gặp lại cả nhà trong các video tiếp theo.